La Luna đây. Hôm nay thì mình xin chia sẻ lý do vì sao mình lại chọn Phú Quốc làm điểm dừng chân trong 3 năm nay nhé. Thứ nhất, đó chính là thiên nhiên. Nơi đây thì bốn bề là biển xanh và đâu đâu cũng có thể thấy những cây dừa nhiệt đới bao phủ quanh khắp thành phố. Khi đôi mắt mệt mỏi với các thiết bị điện tử thì sẽ được làm dịu lại với màu xanh mát của những tán cây, đồi núi hay là biển. Mình thích cả núi và biển, và Phú Quốc là hòa hợp cả hai vẻ đẹp này. Thứ hai, đó là thời tiết. Mùa hè thì không khí nóng nhưng mang hơi ẩm từ biển cho nên không có bị khô hanh. Mùa mưa thì không kéo dài lâu, rơi vào tầm tháng 8 cho đến tháng 11. Không khí se se lạnh, mưa giăng phủ cả đồi núi rất giống Đà Lạt. Nhìn chung thì thời tiết đảo nhiệt đới rất đặc trưng và hầu như là quả nắng ấm quanh năm. Thứ ba, đó là hải sản. Vì là vùng biển nên hải sản ở đây rất là phong phú, tươi ngon và rẻ. Ở đây thì có những làng chài nổi tiếng như là Hàm Ninh, Rạch Vẹm mà ngư dân đánh bắt, nên du khách ghé ở đây thì có thể thưởng thức tại chỗ với giá cả rất là phải chăng. Kể đến những hải sản nổi tiếng như là ghẹ, tôm tít, tôm mũ ni, sò tô, sò lụa, mực ống, vân vân. Thứ tư, đó chính là múi giờ trên đảo. Thực ra thì mình muốn nói đến nhịp sống ở đảo chậm hơn so với các thành phố bận rộn. Người dân hòa lẫn với du khách, mỗi người đều mang một vẻ khoan thai và thong dong. Bạn có thể dễ dàng tản bộ dọc bờ biển hay ngắm hoàng hôn ngay trung tâm Chương Đông. Thành phố đảo được bao trùm bởi vẻ đẹp kiều diễm của biển xanh, khiến con người cũng trở nên thư thái hơn. Thứ năm, đó là khoảng cách di chuyển ngắn. Đảo Phú Quốc thì chia làm 3 khu vực: Bắc đảo, Trung tâm và Nam đảo. Tổng chiều dài thì khoảng tầm 50 cây. Vì vậy, bạn có thể dễ dàng di chuyển từ khu vực này đến khu vực khác. Và nếu như bạn ở khu vực trung tâm thì hầu như các địa điểm di chuyển khá là gần nhau. Và điều tuyệt vời ở đảo đó chính là không bị kẹt xe. Nghe có vẻ tất nhiên, nhưng mà trước đây khi còn ở Đà Nẵng, đoạn đường mình đi làm từ nhà tới công ty hay bị kẹt xe và nó làm mình stress và mệt mỏi rất là nhiều. Thứ sáu, staycation hay còn gọi là kỳ nghỉ tại chỗ. Đúng là ở đảo thì việc di chuyển qua các địa điểm du lịch khác sẽ khó khăn hơn gấp đôi. Chẳng hạn như nếu bạn muốn đi Nha Trang hay Đà Lạt thì bắt buộc bạn phải bay 2 chặng qua Sài Gòn. Và điều này có thể không chỉ tốn chi phí mà còn thời gian di chuyển. Thế nhưng nếu staycation thì đó chính là một lựa chọn hoàn hảo, vì Phú Quốc là một thành phố du lịch và nơi đây có rất nhiều homestay, villa, bungalow, resort rất là xinh xắn và dễ thương, nằm rải rác khắp đảo, từ biển lên tới trên triền núi. Cho nên staycation là một sự lựa chọn hoàn hảo cho một kỳ nghỉ cuối tuần hoặc là kỳ nghỉ ngắn ngày. Nếu như bạn ở trung tâm thì có thể lựa chọn staycation ở Nam đảo, book một tour 4 đảo, đi cáp treo qua Hòn Thơm và lặn ngắm san hô. Còn nếu như bạn lựa chọn staycation ở Bắc đảo thì có thể ghé thăm VinWonder và Safari, thưởng thức mật ong tươi tại vườn ong và vườn tiêu. Thật sự là không khác nào một kỳ nghỉ thực thụ đâu. Thứ bảy, điều mình thích ở Phú Quốc đó chính là sự giản dị. Bạn có thể mặc bất kỳ một bộ đồ nào, dù là bình thường đến đâu đi chăng nữa thì cũng không có ai đánh giá bạn cả. Khác với thành thị, nơi có rất nhiều cửa hàng quần áo và siêu thị. Còn ở đảo Phú Quốc thì mọi người ít quan tâm hơn tới trang phục hay ngoại hình bên ngoài, mà đề cao tính thoải mái và thường ít trang điểm hơn khi đi ra ngoài. Nối tiếp sự giản dị đó thì sống trên đảo giúp mình hình thành nên phong cách sống tối giản hơn. Lúc trước thì mình rất thích shopping và sở hữu nhiều đồ đạc quần áo. Thế nhưng khi phải di chuyển thường xuyên thì mình nhận thấy việc sở hữu nhiều đồ đạc rất là bất tiện, dễ bừa bộn và mất nhiều thời gian để dọn dẹp. Ngay cả tâm trí mình thì cũng trở nên ngổn ngang và bực dọc hơn. Khi mình tinh gọn chúng đi thì việc di chuyển trở nên nhanh gọn hơn rất nhiều, và ngay cả bản thân mình thì cũng trở nên nhẹ nhàng hơn.
Quả thực, mình cảm thấy mình đã từ bỏ được thói quen nghiện mua sắm cũng như là hay vứt đồ đạc lung tung nhờ áp dụng phong cách sống tối giản. Giờ đây khi mua một món đồ nào đó thì mình cân nhắc xem chúng có thực sự cần thiết và có tiền để mang đi theo nếu như mình phải di chuyển hay không. Thứ 9, đó chính là con người. Mình không biết nói sao nhưng mà mình có cảm giác là những người sống trên đảo và lựa chọn đến đảo thì đều dễ mở lòng hơn với người khác. Họ không ngại chia sẻ những câu chuyện đời thường và dễ kết nối hơn. Ngôn ngữ của họ cũng rất là dung dị, không cầu kỳ mà đơn giản như là chính vùng đất này vậy. Lý do cuối cùng khiến mình yêu thích vùng đất này có lẽ là mình cảm nhận được sự đồng điệu ở đây. Mình vốn không thích sự xô bồ và ồn ào của chốn đô thị. Mình đã từng sống và làm việc ở Đà Nẵng nhiều năm. Cuối tuần thì mình có thể dễ dàng chạy xe lên núi Sơn Trà ngắm cảnh, hay là ngắm cảnh dọc con đường xuống thành phố Hội An xinh đẹp, đi xem phim, shopping và đi tắm biển. Mình quả thật rất biết ơn những trải nghiệm tuyệt vời đó. Thế nhưng khi đến Phú Quốc thì mình cảm nhận được sự tĩnh lặng và bình yên của vùng đất cùng với thiên nhiên quanh đây. Chúng hoang sơ và hồn hậu, một chút gì đó chậm rãi và nhẹ nhàng. Mỗi ngày đều có thể đi bộ ra bãi biển, ngập lặng giữa những con sóng và đón bình minh. Còn mỗi chiều tà thì có thể thả bộ trên con đường hai hàng cây rợp bóng dừa, dẫn tới phía cuối con đường nơi biển cả đang nhuốm màu hoàng hôn rực rỡ. Chỉ cần ngước mắt lên là có thể thấy một vùng trời trăng, mây và những ngôi sao lấp lánh. Ở đây thì mình có thể nhìn rõ được các ngôi sao đang dịch chuyển từng ngày, nơi tầm nhìn không bị che khuất và tư tưởng của mình cứ thế mở rộng theo. Mình nghĩ mình đã và đang sống giữa vũ trụ, lắng nghe những thanh âm và thông điệp từ xa xôi nhưng rất rõ ràng. Mình đã ngồi giữa tán cây dọc bờ biển, hỏi những con sóng ngoài đại dương và những con sóng ngầm trong lòng mình. Chúng có phải là một không nhỉ? Và câu trả lời thì hiện diện lên vô cùng rõ ràng. Tráng chiều ở Phú Quốc rất là đẹp. Thật ra thì mình thấy ở nơi đâu cũng đều đẹp cả, bởi vì chúng ta cùng nhìn thấy một mặt trời. Và một ngày nào đó thì mình cũng sẽ rời khỏi nơi này. Nhưng mà hòn đảo lọt thỏm giữa biển xanh này sẽ luôn có một vị trí nhất định trong mình. Vùng đất này rất yên tĩnh. Ở nơi đây mình nghe thấy nhịp đập của trái tim, nghe được hơi thở của sự sống tuôn trào quanh mình, chạm tay vào những điều tuyệt diệu, gặp gỡ những con người mới mẻ. Mỗi ngày mở ra nhiều thử thách và cơ hội bất tận. Hơn lúc nào hết thì mình cảm nhận rằng mình đang sống và hơi thở những hơi thở cuộc sống chậm rãi và đầy sắc màu.